Hãy cho Epic Law Studios một đăng ký để ngọn đèn tri thức này mãi sáng. Trước khi có trời đất, trước khi ánh sáng và bóng tối phân ly, thậm chí trước khi khái niệm về thời gian được hình thành, chỉ tồn tại duy nhất một điều, một khối vô định hình, một sự trống rỗng đầy đủ, được gọi là hỗn độn. Đó không phải là khoảng không vô tận tiêu điều, mà là sự chứa đựng toàn bộ tiềm năng của vạn vật, một bản thể nguyên sơ đang chờ đợi để bùng nổ thành vũ trụ mà chúng ta biết. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Law, nơi chúng ta khám phá những câu chuyện vĩ đại nhất của nhân loại. Hôm nay, chúng ta sẽ lặn sâu vào vực thẳm của hỗn độn, một khái niệm vừa bí ẩn, vừa tối cao, hiện diện từ thuở khai thiên lập địa của tư tưởng phương Đông. Làm thế nào mà từ sự vô hình, từ cái được cho là không tồn tại, lại có thể sinh ra muôn vàn hình hài và quy luật mà chúng ta đang chiêm nghiệm? Đó là một trong những câu hỏi lớn mà chúng ta sẽ cùng nhau giải mã. Trong tư tưởng Trung Hoa cổ đại, hỗn độn hay Hundun không chỉ là một danh xưng. Nó là cả một khái niệm sâu sắc về khởi nguyên vũ trụ. Nó là sự pha trộn không thể phân định của tất cả các yếu tố, không trời đất, không sáng tối, không hình tướng, không vô hình. Cái tên này, trong tiếng Hán, mang ý nghĩa của một khối không hình dạng, một hỗn mang ban sơ, một sự vô định hình tuyệt đối. Đây không phải là khoảng không tiêu cực hay vô vọng, mà là một trạng thái tiền vũ trụ vô song, nơi vạn vật còn tiềm ẩn trong một khối thống nhất, chưa bị định danh. Từ trong lòng hỗn độn ấy, mọi quy luật, mọi sự sống, mọi khái niệm đều chưa được phân định, chưa có danh xưng. Nó là cội nguồn của âm và dương, nơi hai nguyên lý đối lập nhưng bổ trợ này vẫn hòa quyện sâu sắc, chưa tách rời, chờ đợi thời khắc để tự hiện hóa và kiến tạo nên trời đất cùng vạn vật. Hỗn độn đứng vững như một nguyên lý nền tảng trong các hệ thống vũ trụ luận sơ khai của Trung Quốc, xác lập vị thế là bản nguyên của mọi hình hài và sức mạnh. Hỗn độn luôn là một ẩn đố, làm sao có thể hình dung một thứ không có hình dạng, một thực thể vượt khỏi mọi giới hạn của tri giác con người. Ban đầu, trong tư tưởng thâm sâu của đạo giáo, đặc biệt qua Lão Tử và Trang Tử, hỗn độn được tôn vinh như sự trống rỗng tuyệt đối, một nguyên lý tinh thuần, không hề sở hữu một hình tướng nào. Nó như phác, khối gỗ nguyên sơ chưa đẽo gọt, hoàn hảo trong chính sự chưa định hình của mình, không một lỗ hổng, không một đường nét phân biệt. Đây là trạng thái vô vi, trọn vẹn, chứa đựng vạn vật mà không cần tự biểu lộ. Tuy nhiên, theo dòng chảy của thời gian và sự phát triển của trí tưởng tượng dân gian, khái niệm hỗn độn dần khoác lên mình một hình hài vật chất, một hình hài kỳ dị và khó hiểu. Một sự cụ thể hóa mang tính biểu tượng nhưng lại mâu thuẫn sâu sắc với bản chất nguyên thủy của nó. Từ sự vô hình nguyên sơ, hỗn độn đã bị gán cho những diện mạo quái đản. Đáng chú ý nhất là hình tượng của một trong tứ hung, 4 quái vật hung ác trong truyền thuyết. Hãy thử hình dung một sinh vật không có mặt mũi, không mắt, không tai, chỉ là một khối thịt tròn, có 6 cái chân và 4 đôi cánh nhưng không thể bay. Đó chính là một trong những hình tượng mà hỗn độn đã được gán cho, biểu trưng cho sự hỗn loạn và không thể lý giải trong thế giới hữu hình. Đây là một sự biến thể, một sự hình tượng hóa của tâm trí con người khi cố gắng gán cho cái vô hình một hình hài cụ thể. Song, bất chấp những mô tả vật chất kỳ quái này, bản chất cốt lõi của hỗn độn vẫn mãi là một khởi nguyên vô tướng, một chân lý về sự toàn vẹn trước khi mọi ranh giới được tạo ra. Trong kiệt tác Trang Tử, một câu chuyện đã định hình vĩnh viễn sự hiểu biết của chúng ta về hỗn độn và mang một ý nghĩa bi ai sâu sắc về bản chất của sự sáng tạo và hủy diệt. Đó là một bản bi ca về sự can thiệp vào cái bản nguyên thuần khiết, một bài học về giới hạn của nhận thức và lòng tốt sai lầm. Vào thuở hồng hoang xa xưa ấy, có 3 vị đế vương ngự trị các phương. Vua biển Nam là Thúc, ngự tại phương Nam đầy ánh nắng. Vua biển Bắc là Hốt, thống lĩnh phương Bắc lạnh lẽo. Còn ở trung tâm vũ trụ, nơi vạn vật chưa phân định, chỉ tồn tại một vị vua trung tâm vô hình, không tên, được gọi là hỗn độn. Vị vua này không mang hình hài cụ thể, không sở hữu dung nhan để nhìn, đôi tai để nghe, hay đôi cánh để bay lượn, song lại hàm chứa toàn bộ tiềm năng của sự sống và cái chết. Thúc và Hốt thường xuyên hội ngộ ở lãnh địa của vua trung tâm, hỗn độn. Hỗn độn, với bản chất vô tư và trong sáng, luôn tiếp đãi họ một cách nồng hậu, không đòi hỏi, không phân biệt. Cảm kích trước thịnh tình chân thành này, Thúc và Hốt đã bàn bạc với nhau, lòng tràn đầy thiện chí muốn cải thiện cho chủ nhà. Hỗn độn không có 7 lỗ, là mắt, tai, mũi, miệng. Vậy chúng ta hãy thử khoét cho nó, để nó có thể nhìn, nghe, ngửi và nếm trải thế giới này. Thế là, với một lòng tốt vô tri, mỗi ngày họ khoét một lỗ. Ngày đầu tiên, một con mắt mở ra. Ngày thứ hai, một tai được hình thành. Cứ thế, từng lỗ một được tạo tác trên khối vô định hình ấy, với niềm tin rằng họ đang ban cho hỗn độn sự hoàn thiện và khả năng tương tác với trần thế. Nhưng đến ngày thứ 7,
Khi bảy lỗ được hoàn thành, khi hỗn độn đã có đầy đủ các giác quan để cảm nhận thế giới hữu hình, thì cũng chính là lúc hỗn độn đã tan biến, đã chết. Cái chết của hỗn độn không chỉ là sự kết thúc của một sinh vật, nó là hình ảnh ẩn dụ cho sự vỡ vụn của cái nguyên thủy, cái toàn vẹn, khi bị can thiệp bởi sự phân biệt, sự định hình của ý thức con người. Nó là lời cảnh báo về việc áp đặt trật tự lên một sự tồn tại vốn đã hoàn hảo trong chính sự vô định của nó. Sự ban tặng của thúc và hốt, dù xuất phát từ lòng tốt, lại trở thành nguyên nhân hủy diệt, bởi lẽ họ đã phá vỡ sự cân bằng tự nhiên, cái bản nguyên vô vi vốn dĩ không cần bất kỳ sự định nghĩa hay cải thiện nào. Từ đó, trật tự vũ trụ mới có thể bắt đầu, nhưng với một sự mất mát không thể bù đắp, sự hoàn hảo của khởi nguyên vô hình. Nhưng để thực sự thấu triệt bi kịch đó, để nhận ra ý nghĩa sâu xa của sự hủy diệt nguyên thủy, chúng ta phải khám phá quyền năng chân thực của hỗn độn, một sức mạnh không thể nắm bắt bằng các giác quan. Quyền năng đích thực của hỗn độn không phải là khả năng giáng xét, hô phong hoán vũ, hay tạo ra những thần tích hiển linh như các vị thần quyền năng khác trong thần thoại. Sức mạnh tối thượng của nó nằm ở chính sự vô hình, sự vô định hình của bản thân, một khả năng bao dung vô hạn, chứa đựng mọi thứ, và là cội nguồn nguyên sơ của mọi tiềm năng chưa từng được khai mở. Hỗn độn không sở hữu sức mạnh hủy diệt hay sáng tạo theo nghĩa thông thường, mà quyền năng của nó là trở thành tiềm năng của tất cả sự tồn tại. Không hành động theo ý chí, không tạo tác vũ trụ như một vị thợ thủ công hay một kiến trúc sư vĩ đại, hỗn độn thay vào đó là bản chất tối nguyên. Nó là cái chất liệu vô thủy vô chung, cái nền tảng mà từ đó vạn vật tự nhiên, tự sinh ra, tự hình thành qua những quá trình tự phát và hữu cơ. Bởi không có hình hài, không thuộc tính cụ thể, hỗn độn không bị bất kỳ giới hạn nào ràng buộc, đây là một quyền năng tự tại, hoàn toàn thoát ly khỏi mọi định nghĩa. Chính sự trống rỗng đầy đủ này lại biểu trưng cho một cái toàn vẹn nguyên thủy, một sự thống nhất tuyệt đối trước khi mọi sự phân ly, mọi định danh được thiết lập trong vũ trụ. Minh chứng hùng hồn nhất cho quyền năng kiến tạo thầm lặng mà vĩ đại này chính là câu chuyện về bản cổ khai thiên lập địa, một trong những truyền thuyết căn cốt của vũ trụ luận phương Đông. Truyền rằng, trong lòng khối vô biên và tĩnh mịch của hỗn độn ấy, bản cổ đã được thai nghén và ra đời. Chính ông, bằng hành động tách trời và đất, đã phá vỡ sự thống nhất nguyên thủy, biến khối vô hình thành hữu hình, chuyển hóa tiềm năng bất tận thành thực tại vũ trụ. Và rồi, khi bản cổ hoàn tất sứ mệnh khai thiên, thân thể ông đã hóa thành núi sông hùng vĩ, tinh tú rực rỡ, cây cỏ tươi tốt, gió mây bay lượn, một sự chuyển hóa kỳ diệu, mà cội nguồn sâu xa, cái chất liệu nguyên thủy của tất cả vẫn là hỗn độn ban sơ. Trong triết lý đạo giáo, hỗn độn không chỉ là khởi nguyên vật lý mà còn là hình ảnh ẩn dụ sâu sắc cho chính đạo, nguyên lý tối cao, vô hình, vận hành vạn vật mà không cần bất kỳ sự can thiệp có ý thức nào. Nó tượng trưng cho trạng thái vô vi, không hành động nhưng lại bao hàm và hoàn thành tất cả mọi sự. Giống như phác, khối gỗ chưa đẽo gọt, hỗn độn là sự thuần khiết hoàn hảo, sự nguyên vẹn trước khi bị bàn tay con người hay ý thức vũ trụ định hình, chạm khắc. Nó được coi là mẹ của vạn vật, không phải theo nghĩa một vị thần có ý thức, mà là nguồn gốc vô danh, nơi mọi sinh linh và trật tự vũ trụ có thể nảy mầm. Bởi lẽ đó, sự xuất hiện của trật tự vũ trụ cũng đồng nghĩa với sự chấm dứt của trạng thái hỗn độn nguyên thủy, mở ra một kỷ nguyên mới của sự phức tạp và biến động. Ý niệm về một khởi nguyên hỗn mang, vô định hình không phải là độc quyền của Trung Hoa. Xuyên suốt chiều dài lịch sử nhân loại, trên khắp các nền văn minh cổ đại, chúng ta bắt gặp những tiếng vọng kỳ lạ của hỗn độn, những khái niệm tương đồng về một trạng thái nguyên thủy, vô thủy vô chung, tồn tại trước khi trật tự vũ trụ được thiết lập và định hình. Trong thần thoại Hy Lạp xa xưa, đó là Chaos, một vực thẳm mênh mông, không đáy, không bờ, không gian vô tận nơi mọi thứ hòa trộn không phân định, trước khi các vị thần Olympus và vũ trụ đa nguyên hình thành. Với người Bắc Âu dũng mãnh, đó là Ginnungagap, khoảng không hư vô rộng lớn, một vực thẳm thăm thẳm nằm giữa Niflheim băng giá và Muspelheim lửa cháy, nơi mà từ sự va chạm của hai thái cực ấy, sự sống đầu tiên như người khổng lồ Ymir đã được sinh ra. Còn người Ai Cập cổ đại thì tin vào Nun, một đại dương nguyên thủy vô tận, đầy hỗn mang và bất định, nhưng cũng là nguồn cội của mọi sự sống, nơi thần Atum tự tạo ra chính mình và từ đó kiến tạo nên thế giới. Mặc dù có những điểm tương đồng đáng kinh ngạc trong ý niệm về một khởi nguyên vô hình, mỗi khái niệm lại mang một sắc thái riêng, phản ánh thế giới quan độc đáo của từng nền văn minh. Chaos Hy Lạp thường được hình dung như một khoảng trống tiêu cực, một sự trống rỗng đầy bất ổn và đáng sợ. Trong khi đó, hỗn độn của Trung Hoa, đặc biệt ở khía cạnh triết học, lại mang một vẻ đẹp khác, vẻ đẹp của sự toàn vẹn, của tiềm năng vô hạn chưa bị chạm khắc, một sự đầy đủ trong chính sự vô hình của nó.
Tất cả những khái niệm này đều chung một sợi chỉ đỏ linh thiêng, sự cần thiết của một khởi nguyên vô hình, một trạng thái nguyên sơ, nơi mọi thứ bắt đầu. Chính từ những vực thẳm hỗn mang hay đại dương nguyên thủy ấy, những vũ trụ phức tạp và trật tự tuyệt luân mà chúng ta đang chiêm ngưỡng đã có thể nảy sinh, minh chứng cho một chân lý vĩnh cửu về sự khởi đầu của vạn vật. Trong triết học đạo giáo, hỗn độn là một biểu tượng thâm thúy cho chính đạo, một đạo lý chí cao, huyền vi, không hình hài, vô danh, vận hành vạn sự vạn vật mà không cần đến bất kỳ sự can thiệp hữu ý nào. Nó tượng trưng cho trạng thái vô vi, không hành động nhưng lại hoàn thành tất cả. Cũng như hỗn độn không hề hữu vi, không hề tạo tác theo nghĩa phàm tục, nhưng lại là khởi nguyên của mọi sự, là cội nguồn mà từ đó vũ trụ tự nhiên hiển hiện và tự thành. Khi chúng ta cố chấp áp đặt định nghĩa, thiết lập ranh giới, chúng ta đang phá vỡ sự cân bằng tự nhiên, tựa như việc hai vị vua Thúc và Hốt đã cố công khoét lỗ cho hỗn độn, và cuối cùng dẫn đến sự diệt vong bi ai của nó. Đó là sự toàn vẹn của cái chưa từng bị khắc tạc, sự tự tại của cái chưa từng được gọi danh. Trong bản nguyên hỗn độn ấy, vô lượng tiềm năng ẩn chứa, vô vàn lựa chọn hiển lộ. Khi trật tự được thiết lập, khi mọi vật mang tên và hình hài, đó cũng là lúc chúng ta bị giới hạn bởi chính những định nghĩa và cấu trúc ấy. Ngay cả trong dòng chảy miên viễn của cuộc sống hiện đại, triết lý về hỗn độn vẫn còn vẹn nguyên giá trị. Liệu có phải đôi khi, chính sự vô định hình, sự mông lung chưa tỏ lại chính là cơ hội quý báu để chúng ta khám phá, để khắc tạc lại bản ngã, kiến tạo những giá trị mới mẻ mà không bị vướng mắc bởi những định kiến cố hữu, những lối mòn tư duy đã định hình. Hỗn độn mời gọi chúng ta chiêm nghiệm về một sự cân bằng tinh tế giữa trật tự và sự nguyên sơ, giữa cái đã biết và cái tiềm tàng bất tận. Dù là một khái niệm cổ xưa, hỗn độn chưa bao giờ thực sự biến mất khỏi tâm thức con người. Di sản của nó vẫn tiếp tục định hình cách chúng ta suy nghĩ, cách chúng ta sáng tạo và cách chúng ta tìm kiếm ý nghĩa. Trong lĩnh vực mỹ học, sức quyến rũ bất tận của cái vô định hình, của trường phái nghệ thuật trừu tượng mà chúng ta chiêm ngưỡng ngày nay, dường như là một tiếng vọng thầm thì từ hỗn độn thuở ban sơ. Nó mời gọi chúng ta vượt thoát khỏi những khuôn khổ hữu hình, chạm đến một chiều kích cảm nhận sâu xa hơn. Ngay cả trong khoa học hiện đại, lý thuyết hỗn loạn, dù không đồng nhất hoàn toàn với hỗn độn trong thần thoại, vẫn gợi lên một chân lý kỳ diệu, trong lòng sự phức tạp tưởng chừng ngẫu nhiên, ẩn chứa những quy luật tinh vi và tiềm năng biến chuyển khôn lường, tựa như một vũ trụ đang thai nghén từ lòng vô định. Và khi chúng ta lặn sâu vào vực thẳm của tâm hồn, khái niệm hỗn độn lại hiện diện như một ẩn dụ vĩ đại cho cái vô thức rộng lớn, nơi trú ngụ mọi bản năng nguyên thủy, mọi tiềm năng chưa được khai phá, chờ đợi khoảnh khắc để bùng nổ thành ý thức, thành hiện thực. Nơi ấy, con người đối diện với những chiều kích chưa được định hình của chính mình. Từ khởi nguyên vũ trụ đến sâu thẳm của tâm lý cá nhân, từ những nét cọ trừu tượng trên toan vải đến những mô hình khoa học phức tạp, hỗn độn vẫn kiên định đứng đó. Nó là một lời nhắc nhở trường tồn rằng đôi khi, chính cái chưa được định nghĩa, cái không mang hình hài cụ thể, lại là thực thể mạnh mẽ nhất, cái chứa đựng vô vàn tiềm năng nhất. Bởi lẽ, trong sự vô hạn của nó, mọi khả năng đều có thể khai sinh. Từ một trạng thái vô hình, không tên, không mặt, hỗn độn đã sinh ra tất cả. Nó là lời nhắc nhở hùng hồn rằng trước mọi sự phân ly, trước mọi định nghĩa, một sự toàn vẹn nguyên thủy, một tiềm năng vô hạn đã tồn tại, là cội nguồn bất diệt của vạn vật. Hỗn độn không phải là một quái vật đáng sợ để xua đuổi, mà là một nguyên lý sâu sắc để chiêm nghiệm, thấu triệt. Nó minh triết dạy chúng ta rằng trong sự vô định, đôi khi lại ẩn chứa một sự hoàn hảo tuyệt đối, trong sự trống rỗng, lại có thể chứa đựng trọn vẹn cả một vũ trụ bao la. Di sản của hỗn độn không chỉ là những câu chuyện cổ xưa, mà còn là một lời mời gọi vĩnh cửu. Lời mời gọi chúng ta nhìn sâu vào bản chất của sự tồn tại, vào khởi nguồn của vạn vật và vào chính tiềm năng vô hạn đang ngự trị trong mỗi bản thể. Vậy, các bạn nghĩ sao về hỗn độn? Liệu có phải chính sự vô định hình của nó mới là quyền năng tối cao, là ngọn nguồn không thể hình dung của tất thảy? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký để không bỏ lỡ những hành trình khám phá huyền thoại tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.